Có vẻ tối nay cá sông Hoa Giang lại sắp béo rồi. Diêm Vương, thuộc hạ thất chức. Không sao. Vâng. Còn bao lâu nữa thì đến Á Thanh? Tối đa nửa tiếng. Đại gia đột nhiên nguy kịch. Chuyện này kỳ quái. Theo ta thấy chắc chắn có ẩn tình. Điều tra. Dù có đào 3 thước đất cũng phải điều tra cho rõ ràng. Bất luận hung thủ là ai dám động đến đại ca của ta, ta nhất định phải đích thân đưa bọn chúng xuống địa ngục. Thông báo xuống, dẫn một đội quân săn bằng bọn chúng. Kiểu tỉnh Bắc Cảnh, Tống Văn ta mới là trời. Bố cực kỳ hiếm gặp. Hiện tại tạm thời vẫn chưa có cách chữa trị. Theo kinh nghiệm phán đoán của ta, bệnh nhân chỉ còn 3 ngày sống. Chẳng lẽ không còn cách nào khác sao? Trừ khi tìm được Lộc Hoạt Thảo trong truyền thuyết. Truyền thuyết Lộc Hoạt Thảo có công hiệu cải tử hoàn sinh, thịt trắng xương liền. Nếu tìm được loại dược liệu này, có lẽ bệnh nhân có thể được cứu. Lý Tam, ngươi đi điều tra tin tức về Lộc Hoạt Thảo. Vâng. Diêm Vương đại nhân, tất cả tình hình gần đây của Tống Võ đại ca ngài đều ở đây. Ngay 3 ngày trước khi trúng độc, vừa mới đính hôn với tiểu thư Trần Thị Thương Hội, Trần Văn Cẩm. Từ giờ trở đi, ta chính là Tống Võ. Thấy ta còn sống, tin rằng sẽ nhanh chóng có người ngồi không yên. Xin lỗi tiên sinh, buổi đấu giá lần này chỉ dành cho khách mời, không có thư mời không được vào. Xem ra Trường Hải Thương Hội các người là không muốn làm ăn nữa rồi. Thuộc hạ sẽ vào cướp Lộc Hoạt Thảo ngay. Nhị Nguyệt Hồng, không được hỗn xược. Tây Môn Quan Nhân và Kim Liên đã ở bên nhau rồi. Mắt mù sao? Đồ vô dụng, dám chắn đường lão tử. Ngươi chán sống sao? Thật không tồi. Ta thích loại ớt nhỏ như ngươi. Hôm nay ngươi đừng hòng thoát khỏi lòng bàn tay của hổ gia. Lại đây, để hổ gia yêu thương ngươi nào. Ngươi làm gì vậy? Ngươi dám động đến người của ta. Ta thấy ngươi đúng là ăn gan hùm rồi. Ta là đường chủ Hắc Hổ Đường đấy. Ngươi cũng dám đánh? Lão gia ta đâm ngươi. Chỉ bằng ngươi. Thư mời ta lấy rồi. Lần này tha cho ngươi một mạng. Nếu còn dám nói năng hỗn xược, ta sẽ cắt lưỡi ngươi. Tên khốn kiếp, còn nhận ra ta không? Ta nhớ ta đã từng nói với ngươi rồi. Nếu ngươi còn dám nói năng hỗn xược, ta sẽ cắt lưỡi của ngươi. Ngươi tưởng Lôi Hổ ta dễ bị hù dọa sao? Anh em, xử lý hắn cho ta. Dừng tay. Ta không quan tâm các ngươi có thủ oán gì, nhưng đây là địa bàn của Trường Hải Thương Hội, không ai được làm loạn ở đây. Tuyết Tuyết bảo bối,
Ta chính là vị hôn phu của nàng, Lôi Hổ. Ngươi là Lôi Hổ? Phải. Hắn là ai? Hắn, tên khốn kiếp này, hắn không chỉ đánh ta, còn cướp cả thiệp mời của ta. Tuyết Tuyết bảo bối, đợi ta xử lý xong tên khốn kiếp này, hai vợ chồng mình cùng nhau thân mật. Ngậm cái mồm thối của ngươi lại, nhìn cái tướng mập ú như heo của ngươi, đến heo còn thấy ghê tởm. Bản tiểu thư nhìn ngươi một cái cũng thấy buồn nôn nửa năm. Ta giúp ngươi đuổi hắn đi thế nào? Hắn là vị hôn phu của ngươi đấy. Ai là vị hôn phu của ta, ta tự mình nói mới tính. Mạn Mạn, giúp ta đuổi con heo mập này đi. Nhìn hắn một cái cũng làm ta thấy ghê tởm. Hai người các ngươi đã sớm gian díu với nhau rồi. Ta khinh. Đôi cẩu nam nữ. Hôm nay lão tử sẽ chôn sống các ngươi. Anh em, xử lý chúng cho ta. Đánh cho ta. The film was translated and narrated by M Media. Đồ quỷ nhỏ, lên cho ta. Đám phế vật. Mạn Mạn, võ công giỏi thì có ích gì? Lão tử một phát súng một mạng. Tên mặt trắng nhà ngươi dám cướp đàn bà của lão tử, quỳ xuống cho lão tử, nếu không lão tử sẽ đánh nát sọ của ngươi. Lôi Hổ, dám động đến hắn, Trường Hải Thương hội chúng ta sẽ là người đầu tiên không tha cho ngươi. Đồ đàn bà ngu ngốc này. Đó là họng súng đấy. Cô ta không sợ sao? Lòng tốt của cô tôi xin nhận. Tôi vẫn chưa đến mức cần một nữ nhân yếu đuối bảo vệ Tống Văn tôi. Không ngờ lúc này hắn vẫn có thể bình tĩnh như vậy. Đôi cẩu nam nữ này, hôm nay lão tử sẽ cho các ngươi được chôn chung một chỗ. Ngươi không phải đang bênh vực hắn sao? Lão tử sẽ tiến ngươi về cõi âm trước. Có súng thì ghê gớm lắm sao? Tin hay không? Trước khi ngươi bóp cò, ngươi chắc chắn sẽ tiêu đời. Hù dọa lão tử. Ta không tin. Ngươi có thể nhanh hơn súng của lão tử. Ngoài 7 bước, súng nhanh. Trong 7 bước, ta nhanh. Ngươi sau khi uống Lộc Hoạt Thảo, bệnh nhân đã thoát khỏi nguy hiểm tính mạng. Nhưng nếu muốn tỉnh lại, e rằng phải tìm được nguồn gốc của độc tố. Diêm Vương đại nhân, sau khi điều tra, cha con Trần gia chắc chắn có liên quan đến chuyện này. Theo dõi cha con Trần gia. Còn nữa, điều tra rõ thân phận của cung tiên sinh này rốt cuộc là ai. Nếu thật sự là bọn họ hãm hại đại ca của tôi, thì ai cũng không thể bảo vệ được bọn họ. Là cô. Có chuyện gì? Dù sao tôi cũng là người đỡ đạn cho anh. Anh cũng không biết nói lời cảm ơn sao? Được rồi, còn chuyện gì nữa không? Theo quy tắc của Trường Hải Thương hội chúng tôi, thắp 3 ngọn thiên đăng, tức là chồng tôi. Chúc mừng anh cưới được mỹ nhân số 1 Á Thành. Muốn làm người phụ nữ của tôi, không phải chỉ cần thắp thiên đăng là được đâu. Tôi thấy cô dường như không có khả năng ứng phó với nguy hiểm. Tôi khuyên cô một câu, tránh xa tôi ra.
Dù anh nói thế nào, tôi có thể nói rõ với anh. Từ giờ trở đi, anh chính là chồng tôi chính là vợ anh. Cô chắc chứ? Tôi chắc chắn. Anh muốn làm gì? Muốn làm gì? Cô còn chưa rõ sao? Cô không phải nói tôi là chồng cô sao? Phu nhân, thời tiết đẹp, cảnh đẹp, chúng ta nên nghỉ ngơi thôi. Anh có bản lĩnh thì cứ đến đây. Dù sao, sớm muộn gì tôi cũng là người của anh. Quan đại tiểu thư, cô vẫn nên từ đâu đến thì về đó đi. Cô có gia thế, có nhan sắc. Người theo đuổi cô xếp hàng từ Á Thành đến nước ngoài. Tại sao cứ phải làm khó tôi? Là anh đến Trường Hải Thương hội trêu chọc tôi trước. Tóm lại, tôi chấm anh rồi. Bản tiểu thư ta coi trọng anh rồi. Mau chóng chuẩn bị sính lễ đi, đến quan gia cưới ta. Cô dám gả, ta dám cưới. Chiếc nhẫn này cho cô. Có tín vật này, ở toàn bộ Bắc Cảnh không ai có thân phận tôn quý hơn cô. Nói khoác, không phải chỉ là chiếc nhẫn bình thường thôi sao? Ta xem như là sính lễ người tặng ta vậy. Mau đến quan gia cưới ta đi. Yên tâm, ta nhất định sẽ cho cô một hôn lễ long trọng, cả thành đều chú ý. Nếu người sớm gả con gái cho Tống Võ, để hắn ta trở thành người của chúng ta, thì cũng sẽ không có chuyện hôm nay. Cung tiên sinh, tôi cũng không ngờ tài lực của Tống Võ lại hùng hậu như vậy. Tiếp theo, chúng ta nên làm gì đây? Đại thiếu gia Hoắc gia, Hoắc Liên Thành 3 ngày nữa sẽ đến Á Thành. Ta muốn ngươi thu phục hắn ta. Thuyền vương Hoắc gia. Hoắc gia nắm giữ một nửa vận tải đường thủy của đại hạ. Nếu chúng ta có thể hợp tác với Hoắc Liên Thành, thì những kỳ chân dị bảo mà chúng ta thu thập được sẽ lặng lẽ vận chuyển về đế quốc. Hơn nữa nghe nói đại bá của Hoắc Liên Thành là người của biên quân Bắc Cảnh. Nếu chúng ta có thể khống chế Hoắc Liên Thành, thì cũng tương đương với việc đế quốc chúng ta ở biên giới Bắc Cảnh cài vào một cái đinh. Đến lúc đó, dù có bất kỳ động tĩnh gì, đế quốc muốn thông qua người này để nắm bắt ngay lập tức bản đồ bố phòng của biên quân Bắc Cảnh. Đã hiểu. Tôi nhất định sẽ thu phục Hoắc Liên Thành. Ngươi lùi xuống trước đi. Văn Cẩm ở lại hầu hạ ta. Diêm Vương đại nhân, người đàn ông trong ảnh chính là đại công tử Hoắc gia trong lời đồn. Hoắc Liên Thành cách đây không lâu vừa mới đến Á Thành. Nghe nói lần này đến là đặc biệt để bàn chuyện hợp tác với Trần gia. Trần Văn Cẩm này thật đúng là một đóa giao tế hoa. Hai người họ quen biết chưa đầy một ngày đã qua đêm cùng nhau. Loại đàn bà lẳng lơ này, đại ca tôi không thể nào để mắt tới cô ta. Trong chuyện này nhất định có nguyên do khác. Hoắc gia làm nghề vận chuyển đường biển, đại ca tôi cũng vậy, cùng một ngành nghề. Lý Tam, theo dõi chặt chẽ hàng hóa ở bến tàu Trần gia. Một khi có phát hiện, lập tức báo cáo. Vâng. Diêm Vương đại nhân, giấy bổ nhiệm ngài lên làm tổng bố phòng quan của 9 tỉnh Bắc Cảnh đã đến rồi. Các bố phòng quan các thành muốn tổ chức một bữa tiệc thăng chức cho ngài. Địa điểm định tại Á Thành đi. Thời gian là 10 ngày nữa. Tống Võ đã thắp 3 ngọn thiên đăng. Theo quy củ của quan gia chúng ta, hắn ta chính là phu quân của con. Không phải hắn, con không gả. Tống Võ bất quá chỉ là một kẻ mới phất lên thôi. Con có từng nghe nói đến gia tộc họ Hoắc, ông trùm tàu biển lừng danh đó không? Quan Trường Hải, cha của Như Tuyết.
Đừng nói đến một tên tầm thường như Tống Võ, ngay cả quan chức bố phòng Á Thanh cũng đều là dòng dõi trực hệ của nhà họ Hoắc. Con từ nhỏ được nuông chiều, áo gấm cơm ngon, đã đến lúc báo đáp gia tộc rồi. Con không đồng ý. Việc này có đến lượt con đồng ý hay không sao? 2 ngày nữa là đại thọ 80 tuổi của ông nội con. Hoắc thiếu gia cũng sẽ đến. Nhớ kỹ, phải tiếp cận Hoắc thiếu gia nhiều vào. Chỉ cần dựa vào danh hiệu đệ nhất mỹ nhân Á Thành của con thì Hoắc thiếu gia không động lòng mới lạ. Bà hãy bỏ cái suy nghĩ đó đi. Con ngoài Tống Võ ra thì sẽ không lấy ai khác. Đứng lại, mau đi thay bộ lễ phục mới mua cho ta. Nếu không câu được Hoắc Liên Thành, ta sẽ gả con cho Lôi Hổ. Từ đường Quan Thị, Tam Hữu Thương Hội tặng một củ nhân sâm 100 năm. Vương lão bản, hoan nghênh. Hai cha con Trần Hạ Niên, Trần Văn Cẩm tặng một tác phẩm điêu khắc kỳ thạch. Đại thiếu gia nhà họ Hoắc, ông trùm tàu biển, tặng một quả đào tiên bằng vàng. Hoắc công tử đến rồi. Tuyết Nhi, mau lên. Quan hội trưởng, quả nhiên là công tử nhà họ Hoắc, phong độ ngời ngời. Hoan nghênh, hoan nghênh. Hoắc Liên Thành, đại thiếu gia Hoắc gia. Đây là tiểu nữ của tôi, Quan Như Tuyết. Còn không mau chào hỏi Hoắc thiếu gia đi. Hoắc thiếu gia. Chào cô. Hoắc thiếu gia, ngài cứ nắm tay Quan tiểu thư không buông, người ta sẽ sợ đó. Quan tiểu thư quả nhiên là đệ nhất mỹ nhân. Người đẹp như tên, tôi đây là lần đầu tiên được gặp. Một cô gái xinh đẹp như Quan tiểu thư. Câu này của Hoắc thiếu gia hình như vừa rồi cũng đã nói với Trần tiểu thư rồi. Tôi còn có việc, mấy vị cứ tự nhiên. Đúng là cực phẩm. Nếu đây là người phụ nữ của ta, ta thà bị vắt kiệt sức cũng không muốn rời khỏi giường. Hoắc thiếu gia, tiểu nữ Như Tuyết có lọt vào mắt xanh của ngài không? Hoắc thiếu gia, đương nhiên. Quan hội trưởng, nếu ngài không chê, sau này tôi xin gọi ngài là Quan bá phụ. Mong rằng ngài cho phép tôi và Quan tiểu thư được tiếp xúc nhiều hơn. Đương nhiên là không thành vấn đề. Tuyết Nhi, nó thích những thanh niên tài giỏi như Hoắc thiếu gia lắm. Thật sao? Tốt quá. Liên Thành, Quan tiểu thư, tôi nghe nói vừa mới đính hôn với người khác mà. Không có chuyện đó. Trường Hải huynh, không đúng chứ? Thương hội Trường Hải các vị chẳng phải có một quy tắc, chỉ cần có người tại buổi đấu giá của các vị thắp sáng 3 ngọn thiên đăng thì chẳng phải ông sẽ đem con gái gả cho người ta sao? Có chuyện gì vậy? Quy tắc thay đổi rồi sao? Còn có chuyện như vậy sao? Đúng vậy. Đó chính là Tống Võ mạo danh thế thân, bỏ ra hẳn 500 triệu mua cô vợ về. Mới mấy ngày, Quan lão bản đã đổi ý rồi. Ăn nói hồ đồ. Tống Võ kia bất quá cũng chỉ là kẻ nhà giàu mới nổi, nào xứng làm con rể nhà họ Quan ta chứ. Hắn bỏ tiền ra mua đồ, chứ đâu phải mua con gái nhà họ Quan ta. Đâu ra cái lý mua đồ lại còn tặng kèm vợ chứ. Thiếu gia Hoắc, cậu ngàn vạn lần đừng tin vào lời đồn đại nhé. 500 triệu nhỏ nhoi thôi mà, ta cứ tưởng là bao nhiêu chứ. Bá phụ Quan, chỉ cần ngài đồng ý hôn sự của tôi và tiểu thư Quan, đừng nói là 500 triệu, ngài nói muốn 1 tỷ tôi cũng đưa. Lời này là thật sao? Thật. Chỉ là không biết bá phụ Quan ý ngài là gì. Con rể, hôm nay đúng là song hỷ lâm môn. Ta xin tuyên bố với các vị tân khách tin vui này. Được, mời.
Thưa quý vị, hôm nay nhà họ Quan chúng tôi có 2 niềm vui lớn. Niềm vui thứ nhất, qua lão gia, ông nội của Như Tuyết, chính là thọ bát thập của lão gia. Niềm vui thứ hai chính là lễ đính hôn của con gái tôi, Quan Như Tuyết, và công tử Hoắc Liên Thành của gia tộc Hoắc gia, dòng dõi vua thuyền. Con không đồng ý. Tôi cũng không đồng ý. Anh tới rồi. Người khác muốn cướp vợ ta, ta sao có thể không tới. Đây là lễ vật mừng thọ của con tặng cho người. Theo ta thấy, vật này chẳng có gì đặc biệt cả. Chỉ là một miếng ngọc bội bình thường thôi mà. Có phải vì 2 ngày trước 500 triệu kia đã nướng sạch tiền của ngươi rồi không? Nhà người ta là danh gia vọng tộc, lại đem cái thứ tầm thường này đến nơi sang trọng thế này. Ngươi thật là không biết xấu hổ, đúng không, cha? Bên sông hết cỏ non, lừa đâu ra mà kêu la inh ỏi. Ngươi im miệng cho ta. Vật này trên đời chỉ có một cái, mong Quan lão gia cất giữ cẩn thận. Sau này ngài sẽ biết công dụng của ngọc bội này. Ta vốn không muốn cười, nhưng ta thật sự nhịn không được. Ngươi cóc ghẻ mà đòi cắm lông gà. Ngươi ở đây mạo danh cái gì chứ? Ngu dốt không phải điều đáng cười. Ngu dốt mà không tự biết mới đúng là nực cười. Ngươi thật sự coi mình là nhân vật lớn rồi. Ngươi biết ta là ai không? Ta là con trai của thuyền vương Hoắc Bảo Sơn, dầu nước đấu đổ vách, ngươi hiểu không? Ta nói cho ngươi biết, ta tùy tiện rút một sợi lông trên người cũng còn to hơn cái eo của tên nhà giàu mới nổi như ngươi. Hoắc thiếu gia, chúng ta là giới thượng lưu, so đo với loại nhà giàu mới nổi không có gốc gác này, có gì mà phải tranh cãi. Ngài bớt giận. Hôm nay là ngày vui của ngài và con gái tôi mà. Tống Võ, nơi này không chào đón ngươi, mời ngươi rời đi. Nghe thấy chưa? Ta nói cho ngươi biết, sau này tới tham dự lại yến tiệc cấp bậc này thì mang theo quả cáp cho đàng hoàng vào. Cầm cái thứ đồ bỏ đi của ngươi mà cũng muốn tới đây ăn trực sao? Họ Hoắc, khách của nhà họ Quan chúng tôi còn chưa tới lượt ngươi tới đây chỉ trỏ. Ta nói cho ngươi biết, Quan gia chúng ta cũng không hoan nghênh ngươi. Có ta ở đây, không ai có thể bắt nạt anh. Tuyết Nhi, còn không mau buông tay ra. Trốn đông người thế này thật là không ra thể thống gì. Ta đã hứa gả con cho Hoắc thiếu gia rồi, còn không mau qua bên cạnh Hoắc thiếu gia. Tuyết Nhi, sau này ta chính là vị hôn phu của nàng. Nàng yên tâm, ta về nhà sẽ nhanh chóng nói với gia đình sắp xếp hôn sự của chúng ta. Đừng gọi ta như vậy, thật sự khiến người ta thấy ghê tởm. Ta không thể nào gả cho anh. Vị hôn phu của ta là Tống Võ. Đủ rồi. Bữa tiệc thọ tốt đẹp bị các người làm cho gà bay chó sủa. Cầm đồ của ngươi rồi cút đi. Ông nội, sao ông có thể như vậy? Ông nội, ngay cả lão Thọ Tinh cũng bị ngươi làm cho tức giận bỏ đi rồi, còn không mau cầm cái thứ đồ bỏ đi của ngươi rồi cút xéo. Ngươi rất giàu có phải không? Vậy chúng ta đánh cược một phen đi, xem ai có thể lấy ra thứ có giá trị hơn. Ngươi có thể lấy bất cứ thứ gì ra, ta sẽ dùng miếng ngọc bội này. Chỉ cần giám định đồ của ngươi có giá trị cao hơn miếng ngọc bội này, coi như ngươi thắng. Kỳ chân dị bảo ta thấy nhiều rồi. Ngươi muốn hù dọa ta sao? Được, ta đánh cược với ngươi, nhưng nếu ai thua, người đó phải chui qua háng của đối phương. Ngươi dám không? Bảo bối đây rồi. Ấm rượu Càn Long, bạch ngọc song long thọ tự, ngọc chất ôn nhuận, hoa văn đầy đặn, chạm khắc tinh xảo. Chỉ riêng cái này đã trị giá 1 triệu đồng đại dương.
Vị Hà đại sư này là giám định sư trưởng của Thương hội Trường Hải chúng tôi, nhãn quan sắc bén, chưa từng thất thủ. Cái ngọc bội của anh, không vội, cứ để ông ấy xem. Bảo vật này niên đại lâu đời, bảo quản khó khăn, thế gian hiếm thấy. Theo ta thấy, bảo vật này ít nhất cũng trị giá 100 triệu. Đắt giá vậy sao? Ta đã sớm biết nhà họ Hoắc ra tay không tầm thường, không ngờ rằng vài món đồ chơi của Hoắc thiếu gia lại quý giá đến vậy. Quả nhiên là Hoắc gia vô tàu. Nhóc con, so giàu sang với ta, ngươi có thực lực đó sao? Còn không mau chui qua háng của ta. Ai thắng ai thua còn nói quá sớm. Nhưng ta lại hy vọng lát nữa khi Hoắc thiếu gia chui háng cũng có thể gấp gáp như bây giờ. Dựa vào cái gì? Chỉ dựa vào cái thứ đồ bỏ đi của ngươi. Ta nói cho ngươi biết, ngươi quả là trò cười. Hà đại sư, thế nào? Xin thứ lỗi ta mắt kém. Miếng ngọc bội này chất liệu bình thường, ta không thấy bất kỳ huyền cơ nào. Nếu nhất định phải định giá, nhiều nhất cũng chỉ 1 đồng. Cái gì? Hà đại sư, ông có nhầm không? Sao nó có thể chỉ đáng giá 1 đồng? Họ Tống kia, ta nói, ngươi lấy một thứ 1 đồng làm quà thì thôi, ngươi còn dám cá cược với ta. May mà ta từng trải nhiều, nếu không ta thật sự bị hắn lừa rồi. Phải, ngươi đúng là tự làm tự chịu. Đáng đời. Này họ Tống kia, ngươi còn chờ gì nữa? Mau thực hiện lời hứa đi. Chẳng lẽ ngươi muốn xù nợ? Lũ ngu xuẩn. Đây là Bắc Cảnh Diêm Vương lệnh. Ai cầm lệnh bài này? Giống như Diêm Vương đại nhân đích thân đến, có thể điều động toàn bộ ngân khố của 9 tỉnh Bắc Cảnh. Các ngươi nói xem, là lệnh bài của ta đáng giá, hay là đồ của Hoắc Liên Thành đáng giá? Không thể nào. Cái thứ Diêm Vương lệnh gì đó chưa từng nghe nói đến. Đây nhất định lại là lời nói dối hắn bịa ra. Ngươi nói ngươi một hội trưởng thương hội nhỏ bé, ngươi cũng xứng lấy loại lệnh bài này ra lừa người. Hoắc thiếu gia, anh nói đúng. Người khác không hiểu ngươi, Tống Võ, ta còn không hiểu sao? Ngươi mỗi ngày chỉ biết vây quanh mấy con tàu rách nát của ngươi, xoay vòng vòng. Làm sao ngươi có thể quen biết nhân vật lớn như Bắc Cảnh Diêm Vương? Người như ngươi xách giày cho Bắc Cảnh Diêm Vương cũng không xứng. Tống Võ, ngươi đừng diễn trò nữa. Ngươi thật sự coi chúng ta là kẻ ngốc sao? Bắc Cảnh Diêm Vương là nhân vật như thế nào? Sao có thể có giao tình với ngươi? Nếu thật sự có, vậy thì đường đường là Cửu Tỉnh Bố Phòng Quan. Sao ông ấy lại dùng ngọc bội kém chất lượng thế này? Hắn chính là thua không được, cố ý kiếm cớ để lấp liếm chúng ta. Người đó thật không biết xấu hổ. Nói như vậy, các ngươi đều không tin phải không? Họ Tống kia, ngươi còn muốn chúng ta thật sự tin sao? Ngươi cứ nói chính ngươi là Diêm Vương luôn đi. Được, vậy ta sẽ chứng minh cho ngươi xem. Hy vọng các ngươi đừng hối hận. Người dắt con chuột bên hông lại mạo nhận là đi săn. Được, ta muốn xem ngươi còn bản lĩnh gì mới. Thật là xấu xí lại hay làm quái dị. Ngươi cứ làm loạn đi, dù sao người mất mặt là chính ngươi. Chẳng lẽ lệnh bài là thật? Hy vọng đừng làm ầm ĩ lên. Truyền lệnh Diêm Vương đóng băng toàn bộ tài sản của Trần gia tại tất cả ngân hàng trong Bắc Cảnh Cửu Tỉnh. Đóng băng toàn bộ tài sản của Quan gia tại tất cả ngân hàng trong Bắc Cảnh Cửu Tỉnh. Đóng băng toàn bộ tài sản
của Hoắc gia tại tất cả ngân hàng trong Bắc Cảnh Cửu Tỉnh. Tống Võ ơi Tống Võ, hôm nay ta mới thật sự hiểu ngươi. Ngươi thật sự diễn rất giỏi, giống y như thật. Ngươi cầm miếng ngọc bội vỡ này lại muốn đóng băng tài sản của ba nhà chúng ta. Đầu óc ngươi có phải bị hỏng rồi không? Ngươi nằm mơ giữa ban ngày sao? Văn Cẩm nói đúng lắm. Ta thấy ngươi chính là uống rượu vodka của Nga nhiều quá rồi, còn thật sự tưởng ngân hàng Hoa Kỳ là ngươi mở ra. Hoắc gia ta đây, thành lập đến nay là 120 năm. Trải qua 4 đời người, đây là lần đầu tiên nghe nói có người có thể đóng băng tài sản của Hoắc gia ta. Tống Võ, ngươi đừng gọi là Tống Võ nữa, đổi tên đi. Ngươi gọi là Ngọc Hoàng Đại Đế, thế nào? Ngươi đừng tưởng tùy tiện tìm người gọi điện thoại ta sẽ tin tài khoản bị đóng băng chứ. Ta không dễ bị lừa như vậy đâu. Ta sắp xếp người lừa ngươi. Ngươi cũng quá coi mình ra gì rồi. Lão gia, tài khoản ngân hàng của thương hội chúng ta bị đóng băng rồi, giờ một xu cũng không rút ra được. Làm sao bây giờ? Hôm nay không trả tiền cho nhà cung cấp thì ngày mai họ sẽ chặn cửa chúng ta mất. Ngươi chắc chắn những gì nói đều là sự thật, là sự thật. Ngài mau nghĩ cách đi. Sao có thể? Sao lại như vậy? Ngươi thật sự phong tỏa tài khoản nhà ta rồi sao? Giờ thì tin rồi chứ. Ta dốc hết tâm huyết sáng lập nên thương hội Trường Hải. Tiêu rồi. Mọi thứ tiêu tan rồi. Cha, cha sao vậy cha? Nhanh, mau gọi người tới, đỡ cha ta xuống. Hỏng rồi, hội trưởng quan. Tiêu rồi, hội trưởng quan. Sao có thể như vậy? Ngươi làm sao có thể có thần thông như vậy? Ta không tin ngươi có thể phong tỏa được nhà họ Hoắc ta. The film was translated and narrated by M Media. Lão gia, tài khoản của chúng ta cũng bị đóng băng rồi. Cha, cha làm sao vậy? Không phải là tài sản ngân hàng của chúng ta bị đóng băng rồi chứ? Ngân hàng Hoa Kỳ, ngân hàng Mỹ Hội, ngân hàng Á Thành và ngân hàng Thương mại Cửu Tỉnh Bắc Cảnh, tứ đại ngân hàng đóng băng hết tài sản nhà ta rồi. Không được, không thể nào. Bọn chúng dựa vào cái gì mà đóng băng tiền của chúng ta? Cha, chúng ta đến ngân hàng đòi lại công bằng. Đúng, phải đòi lại công bằng. Tiền của chúng ta trong sạch, phải đòi lại. Phải đòi lại. Đi. Mấy người đừng đi chứ. Đại thiếu gia Hoắc, ngươi muốn chui chân trái trước hay chân phải trước? Họ Tống, ngươi đừng đắc ý. Ngươi muốn hại nhà họ Hoắc ta không dễ vậy đâu. Ta thấy ngươi đúng là không thấy quan tài không đổ lệ. Tống Võ, ta thừa nhận ngươi có chút bản lĩnh, nhưng mà cũng chỉ đến thế thôi. Cái điện thoại của ngươi đến giờ vẫn chưa giao chứ gì, chứng tỏ cái gì mà Diêm Vương lạnh của ngươi cũng không phải vạn năng. Vậy sao? Ta thấy chưa chắc đâu. Đại thiếu gia, đại thiếu gia, đại thiếu gia, đại thiếu gia, không xong rồi. Tiền của nhà họ Hoắc chúng ta đều bị đóng băng rồi. Lão gia quá kích động nên đã ngất xỉu, hiện đang cấp cứu trong bệnh viện. Thiếu gia, về nhà với tôi thôi. Ngươi nói cái gì? Ngươi nói lại lần nữa cho ta nghe. Thiếu gia, nhà họ Hoắc chúng ta
Tất cả tiền của nhà họ Hoắc chúng ta không quá 1.000 đồng. Lão gia vừa mới ngã xuống, tất cả các phu nhân đều cuỗng tiền bỏ chạy. Thiếu gia, ngài mau về nhà với chúng tôi, chủ trì đại cục đi. Hoắc gia cần ngài. Không thể nào, không thể nào, không thể nào. Hoắc gia ta là nhất đại thuyền vương, sao có thể chỉ một cú điện thoại của hắn mà khiến Hoắc gia ta sụp đổ được? Không được, tôi phải về, nhanh. Hoắc đại thiếu gia. Hoắc đại thiếu gia, ngài có phải đã quên điều gì không? Nguyện đánh chịu thua. Đây là không muốn trả nợ sao? Họ Tống kia, làm người nên chừa một đường, ngày sau còn gặp lại. Người thật sự muốn làm việc đến mức tuyệt tình như vậy sao? Hình như vừa rồi người cứ bức ép người khác là Hoắc đại thiếu gia ngài đấy. Sao nào, chơi không nổi, muốn lật bàn rồi sao? Ta nói cho người biết, người tốt nhất là ngoan ngoãn cho ta. Tính ta không tốt đâu. Vậy ta cũng nói cho người biết, người tốt nhất nên cân nhắc mình mấy cân mấy lượng. Đừng tưởng quen biết vài con mèo con chó ở Bắc Cảnh là cho mình là giỏi. Hoắc gia ta cũng có người chống lưng. Ta mặc kệ người quen ai, hôm nay hoặc ngoan ngoãn trôi qua cho ta, hoặc là đừng hòng đi. Chui hay không chui? Nỗi nhục hôm nay nhất định sẽ trả lại gấp trăm lần. Ta đợi đấy. Giờ ta có thể đi chưa? Sau này còn dám chọc ta thì cân nhắc kỹ mình mấy cân mấy lượng. Lần này ta cho ngươi trôi qua, lần sau có lẽ ta sẽ cho ngươi uống nó. Cút. Vậy ta cũng nói cho ngươi biết, mối thù này không báo, ta Hoắc Liên Thành thề không làm người. Đi. Không ngờ một Diêm Vương lạnh nhỏ bé lại có uy thế lớn như vậy. Nhân vật to nhất Bắc Cảnh Cửu Tỉnh lại là vị Diêm Vương sống này. Nước cờ này, quan gia ta đã đi sai rồi. Con đã nói rồi, Hoắc Liên Thành là tên ngu ngốc mà. Nếu không ép con liên hôn với hắn thì đã không xảy ra nhiều chuyện như vậy. Ai mà ngờ được Tống Võ thật sự có thể lấy được Diêm Vương lệnh. Bây giờ tài sản quan gia bị đóng băng, khó mà duy trì. Theo ta thấy, muốn phá cục thì chỉ có cách bám vào tuyến của Bắc Cảnh Diêm Vương. Nếu chúng ta có thể ôm được cái đuôi của Bắc Cảnh Diêm Vương thì quan gia chúng ta ở Bắc Cảnh Cửu Tỉnh sẽ có thể hoành hành ngang dọc. Ta nghe nói Bắc Cảnh Diêm Vương gần đây đang tổ chức tiệc thăng chức. Đến lúc đó còn nhất định phải cùng hắn kéo gần quan hệ. Với nhan sắc của Tuyết Nhi, đừng nói làm nữ nhân của Diêm Vương Bắc Cảnh, làm một nha hoàn tôi tớ chắc cũng không khó lắm đâu. Hai người lại muốn đem con ra làm con bài mặc cả sao? Con là người thân của hai người, không phải công cụ của hai người. Hai người có từng nghĩ đến cảm nhận của con chưa? Ngoài con ra, nhà họ Quan chúng ta còn có con bài mặc cả nào khác sao? Nếu nhà họ Quan chúng ta bị diệt vong, cảm nhận của con còn quan trọng nữa sao? Lần này con nhất định phải nghe lời gia đình. Cha con nhà họ Trần này và tên họ Cung kia quả nhiên có gian tình. Những thùng gỗ này đều được vận chuyển ra nước ngoài.
đại hạ chúng ta có thứ gì mà khiến cho đám người này lén lút vận chuyển ra ngoài chứ? Tối muộn thế này, sao cô lại đến đây? Đêm nay ta muốn ngủ ở chỗ anh. Không, là ngủ chung với anh. Cô nói gì cơ? Ta nói, ta muốn cùng anh gạo nấu thành cơm. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Cha và ông nội ta bảo ta đi tìm Diêm Vương Bắc Cảnh, tự tiến cử thị tẩm. Tại sao? Chẳng lẽ nhà họ Quan đoán được ta chính là Diêm Vương Bắc Cảnh rồi sao? Ngoài Nhị Nguyệt Hồng và Lý Tam gia, không ai biết tên thật của ta cả. Trải qua chuyện này, nhà họ Quan nguyên khí đại thương. Bọn họ cho rằng có thể nhận được sự che chở của Diêm Vương Bắc Cảnh, nhà họ Quan chúng ta sẽ trở thành gia tộc đứng đầu cửu tỉnh Bắc Cảnh. Toán tính của bọn họ đúng là rất hay. Nhưng có một điều bọn họ đã tính sai. Đó là Diêm Vương Bắc Cảnh đã có vị hôn thê rồi. Hiện tại vẫn chưa đến lúc công bố thân phận. Đợi ta trừ bỏ hết đám tiểu nhân, cứu tỉnh đại ca. Đến lúc đó ta nhất định sẽ cho muội một hôn lễ long trọng. Ta không quan tâm Diêm Vương Bắc Cảnh có vị hôn thê hay không, vốn dĩ ta cũng không muốn gả cho hắn. Bên ngoài đều đồn Diêm Vương Bắc Cảnh hung thần ác sát, xem mạng người như cỏ rác. Bên ngoài đều là lời đồn thổi. Thực ra Diêm Vương Bắc Cảnh này người cũng không tệ, hơn nữa còn rất anh tuấn. So với huynh thì sao? Cũng gần gần vậy, mỗi người một vẻ. Ta không thích. Đừng nói là Diêm Vương, dù là Ngọc Hoàng cũng không được. Tống Võ, ta muốn lấy mạng ngươi. Đủ rồi, vô năng cuồng phệ. Đại bá, Hoắc Lâm, cân quắc chiến thần, lần này dù thế nào bá cũng phải giúp con. Con muốn lấy mạng Tống Võ. Con muốn lột ra hắn, rút gân hắn, ném hắn xuống Hoàng Hà cho cá ăn. Còn cả tiện nhân Quan Như Tuyết nữa, ta sẽ khiến cô ta sống không được, mất cũng không xong. Đồ vô dụng. Dậy. Nếu người không đồng ý giúp con thì con sẽ không dậy. Dù thế nào đi nữa, con cũng nuốt không trôi cục tức này. Mối thù này ta sẽ thay con báo. Lần này Hoắc gia chúng ta vì Tống Võ mà tổn thất nặng nề. Vậy thì cứ để bọn chúng nôn ra cả vốn lẫn lời. Nhưng mà đại bá, trong tay tên họ Tống kia hình như có Diêm Vương lệnh. Đến lúc đó người nhất định phải cẩn thận. Cũng chỉ là thứ Diêm Vương điện hạ tùy tiện ban ra mà thôi. Ta đường đường là cân quắc chiến thần, chiến tướng mạnh nhất của Nhị Nguyệt Hồng đại nhân. Muốn người có người, muốn súng có súng. Hắn chỉ là một thằng nhãi danh, lấy gì mà đấu với ta? Đại bá, người thật tuyệt. Nhưng mà đại bá, tên họ Tống đó, hắn muốn trầu trời thì cứ để hắn đi. Còn Quan Như Tuyết, đến lúc đó người phải đưa cô ấy cho con. Đừng có suốt ngày chỉ biết chơi gái. Lần này ta sẽ tiện thể dọn dẹp toàn bộ những gia tộc lâu đời của Á Thanh. Con phải tiếp quản tất cả để nhanh chóng khôi phục nguyên khí cho Hoắc gia. Cảm ơn đại bá. Diêm Vương đại nhân, về việc đại gia bị trúng độc, còn có chuyện cha con Trần gia và cung tiên sinh âm thầm làm, đã điều tra ra rồi. Nói cha con Trần gia cấu kết với cung tiên sinh lén lút buôn bán quốc bảo văn vật để có thể lặng lẽ vận chuyển ra khỏi nước. Ba người bọn họ đã chọn vận chuyển bằng đường thủy. Đại gia phát hiện ra sự quỷ dị của ba người. Bề ngoài thì đính hôn với Trần Văn Cẩm, nhưng thực chất là thâm nhập hang cọp, âm thầm điều tra tất cả mọi chuyện. Nhưng không ngờ lại bị ba người họ phát hiện. Vì vậy, cung tiên sinh đã cho Trần Văn Cẩm một loại độc dược mới, chờ thời cơ trừ khử đại gia. Theo dõi sát sao tình hình của ba người này. Một khi có phát hiện, lập tức báo cáo cho ta. Đồ vô dụng. Chuyện nhỏ như vậy mà cũng không làm được. Tàu của Hoắc gia rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Tất cả đều tại Tống Võ.
Chúng ta vốn hợp tác với Hoắc gia rất tốt. Nếu không phải hắn bảo ngân hàng đóng băng tài sản của Hoắc gia, thì Hoắc gia làm sao mà phá sản được? Đúng vậy, Cung tiên sinh, tên Tống Võ này, hắn hết lần này đến lần khác đối đầu với chúng ta. Lần này Trần gia chúng ta cũng nợ nần chồng chất. Cứ tiếp tục như vậy thì chúng ta cũng sắp phá sản rồi. Đây là bức phù điêu chúng sinh lễ Phật đồ của Long Môn Thạch Quật. Các ngươi hãy đi mang nó về đây. Bức phù điêu lớn như vậy chỉ có thể đập ra rồi trở về. Ta không quan tâm các ngươi dùng cách nào. 3 ngày sau nó phải xuất hiện trước mặt ta. Vâng, Cung tiên sinh, nếu lần này chúng ta làm xong việc này, chuyện tôi và cha tôi di cư có thể được không? Làm việc trước đã. Nếu lần này lại hỏng việc, hai người các ngươi thì tự kết liễu đi. Ở đây là 50 đồng đại dương. Sau khi việc thành còn 50 đồng nữa. Các ngươi nhanh lên, không cần lo lắng đào hỏng. Đào xuống là được. Đi đi. Hai người các ngươi, ta cảnh cáo hai người, đừng có nhiều chuyện. Đồ vật cả ngàn năm, nói hủy là hủy. Đồ xúc sinh như ngươi trên bất hiếu với tổ tông, dưới bất nghĩa với con cháu, bắn ngươi 10 lần cũng không đủ. Tôi biết sai rồi, xin các ngài tha cho tôi. Các ngài muốn bao nhiêu tiền tôi đều đưa cho các ngài. Tôi cầu xin các ngài tha cho tôi một con đường sống. Tôi van xin các ngài. Ngươi đào bới mộ phần, đào trộm quốc bảo, tha cho ngươi. Lôi Hổ, Quan đại tiểu thư, ngươi muốn làm gì? Cô vẫn nên ngoan ngoãn đi theo chúng tôi một chuyến. Hai người bọn họ ra tay lại không biết nặng nhẹ. Cô da mỏng thịt mềm, đến lúc bị thương thì không hay đâu. Mang đi. Lôi Hổ, ta cảnh cáo ngươi. Ngươi thả ta ra. Bắt ta làm gì? Quan tiểu thư, chúng ta lại gặp mặt. Là ngươi, Hoắc Liên Thành. Ngươi bắt ta làm gì? Ngươi lại dám cùng Lôi Hổ cấu kết với nhau. Hắn là cái thá gì? Bất quá chỉ là một tay sai bên cạnh ta mà thôi. Vui thì thưởng cho hắn khúc xương, không vui thì để hắn cút xéo. Ta đã nói rõ với hắn rồi, chỉ cần hắn nghe lời ta. Ta chơi chán ngươi, ta sẽ để hắn được sống yên. Ngươi là đồ khốn nạn. Mắng. Ta thích cái tính khí này của ngươi. Quan tiểu thư, quả là cực phẩm. Ta khinh, thật sự làm người ta ghê tởm. Không vội, yên tâm, ta sẽ từ từ chế biến ngươi. Người phụ nữ của ngươi đang trong tay ta. Nếu muốn cứu cô ta thì một mình đến đây. Ta đợi ngươi ở Tử Kinh Trang Viên, thì ra là nhắm vào ta. Tốt lắm, vậy ta sẽ cho ngươi biết hậu quả của việc chọc giận ta. Lại đây mỹ nhân. Thả ra. Ngươi nói xem, Tống Võ kia có đến cứu ngươi không? Ta đã nói địa chỉ cho hắn rồi. Ngươi giăng bẫy. Đúng vậy, cái này gọi là nhất tiễn song điêu. Ta đã sớm nói với ngươi rồi. Cái nhục nhã năm xưa ta sẽ trả lại gấp 100 lần. Thả ta ra. Ta mang Tống Võ tới đây, rồi đánh gãy chân hắn. Ngươi càng giãy giụa, ta càng hưng phấn. Buông ra. Khoảnh khắc này ta đã chờ đợi rất lâu rồi. Họ Tống kia, ngươi không phải rất giỏi đánh sao? Hôm nay ta muốn xem ngươi rốt cuộc có thể đánh được bao nhiêu người. Là ngươi? Đúng vậy. Quan Như Tuyết là do ta bắt. Ngươi làm được gì ta?
Ngươi chán sống. Anh em, lên cho ta. Lũ phế vật, chầu trời đi. Quan Như Tuyết ở đâu? Ngươi muốn biết nàng ta ở đâu sao? Vậy lão tử nói cho ngươi biết. Con tiện nhân đó đang ở cùng Hoắc công tử, mây mưa trong đó đấy. Ngươi cướp vị hôn thê của lão tử, đội nón xanh cho lão tử. Không ngờ bản thân cũng là đồ rửa bát. Nếu ngươi chán sống đến vậy, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Kẻ nào gan to bằng trời, dám đối đầu với Diêm Vương đại nhân? Đại nhân hiện đang ở đâu? Đại nhân đã đến Tử Tinh Trang Viên rồi. Ta sẽ truyền lệnh quân đội 9 tỉnh hỏa tốc truy viện đại nhân lại đây, để ra hôn một cái. Đại nhân, không ổn rồi. Chuyện gì mà hốt hoảng vậy? Chẳng ra thể thống gì cả. Bắc cảnh Diêm Vương đang dẫn quân 9 tỉnh biên giới, đang tiến về Á Thanh. Nói cái gì? Mau đi điều tra xem là kẻ nào chọc giận Diêm Vương đại nhân. Nghe nói là có kẻ bắt cóc vị hôn thê của Diêm Vương đại nhân. Ai mà gan to thế, dám động đến người phụ nữ của Diêm Vương? Là Hoắc Lâm. Cút đi. Hoắc Lâm, tên khốn kiếp này. Ngươi chọc trời khuấy nước rồi, ngươi có biết không? Ngươi chán sống hả? Đừng lôi lão tử ra làm bia đỡ đạn chứ. Ta tưởng là ai, thì ra là Hà trưởng quan. Hà trưởng quan nói gì vậy? Sao tôi nghe không hiểu gì cả? Hoắc Lâm, mau thả người phụ nữ mà ngươi vừa bắt. Ta còn có thể cân nhắc để lại cho ngươi toàn thây. Hà Sâm, đừng không biết điều như vậy. Ta đường đường là Bắc cảnh chiến tướng, còn chưa đến lượt ngươi. Một tên quan bố phòng Á Thành chỉ trỏ. Tin hay không, ta lập tức mang người san bằng phủ đệ của ngươi. Đừng nói ngươi là chiến tướng Bắc cảnh. Ngươi dám động vào nữ nhân của Diêm Vương, dù là chiến thần Nhị Nguyệt Hồng cũng không bảo vệ được ngươi. Mau thả người. Quan Như Tuyết, sao có thể là nữ nhân của Diêm Vương? Ngươi dám đánh ta? Ta đợi lát nữa sẽ cho ngươi sống không được, mất không xong. Hoắc Liên Thành, Tống Võ Anh, mau đi đi. Bọn chúng dùng ta làm mồi nhử anh. Họ Tống, ngươi tới thật vừa lúc. Ta đang muốn chuẩn bị cho ngươi một màn xuân cung đồ sống. Ngươi chính là hậu đài của Hoắc Liên Thành. Nếu không phải ngươi đắc tội với Hoắc gia, chỉ bằng thứ hạ đẳng như ngươi, vĩnh viễn không xứng gặp ta. Hoắc Liên Thành tuy bất tài, nhưng Hoắc gia ta cũng không phải hạng hạ đẳng như ngươi có thể so sánh. Người mà Hoắc Lâm ta muốn xử lý, Ngọc Hoàng Đại Đế cũng không cản được. Vậy sao? Ta biết ngươi có chút bản lĩnh, nhưng cũng chỉ vậy thôi. Ngươi tưởng rằng tìm được bố phòng quan Hà Sâm Á Thành là có thể khiến ta tha cho các ngươi sao? Buồn cười. So với Bắc cảnh biên quân, một bố phòng quan còn con lại tính là gì? Bắc cảnh biên quân chống giặc ngoại xâm, tận trung báo quốc. Không ngờ tới lại xuất hiện một tai họa như ngươi. Vừa đúng lúc, hôm nay ta cũng có thể thanh lý môn hộ.
Chỉ bằng ngươi. Họ Tống, chỉ cần ngươi dám động, ngươi sẽ lập tức bị bắn thành tổ ong vỏ vẽ, đánh gãy toàn bộ xương cốt của hắn cho ta. Ta muốn cho tất cả mọi người biết kết quả của việc đối đầu với Hoắc gia ta là gì. Đừng. Họ Tống, làm rùa sống là tư vị gì? Là Diêm Vương lệnh. Phạm tướng sĩ Bắc Cảnh thấy lệnh bài này như Diêm Vương giá lâm, các ngươi còn không nghe lệnh. Tham kiến Diêm Vương đại nhân. Ngươi tưởng rằng có được Diêm Vương lệnh là có thể hiệu lệnh. Ta không biết ngươi lấy được lệnh bài bằng cách nào, nhưng muốn dùng Diêm Vương lệnh để áp chế ta, toan tính của ngươi đã thất bại, bởi vì nó là giả. Giả. Ta nói nó là giả thì nó chính là giả. Màn kịch mượn oai hùng đã kết thúc. Trói hắn lại cho ta, đánh gãy tứ chi. Ngày mai ta muốn lôi hắn diễu phố thị chúng. Ngươi dám cắn ta? Hoắc Liên Thành, ngươi không phải muốn ta sao? Chỉ cần ngươi thả người, ta sẽ đáp ứng ngươi. Mơ tưởng hão huyền. Hoắc Liên Thành, nếu ngươi không đồng ý, dù có đập đầu trầu trời cũng không để ngươi được lợi. Ngươi thả hay không thả? Bá phụ, hay là ngươi cái tên vô dụng chỉ biết chơi gái? Đại bá làm gì vậy? Như Tuyết chỉ là món đồ chơi, mất đi là được. Ta, con cháu nhà họ Hoắc, sao có thể vì một món đồ chơi mà bị uy hiếp? Thật đáng tiếc. Ta muốn đem ngươi nghiền nát xương tan thành cho bụi. Ra tay đi. Bá phụ, người không sao chứ? Họ Tống kia, ngươi dám đánh Bắc Cảnh chiến tướng? Ngươi muốn phản quốc sao? Bắc Cảnh chiến tướng, hắn cũng xứng sao? Tốt lắm. Ta vốn chỉ muốn lấy mạng của ngươi, bây giờ chọc giận ta rồi. Ta muốn cả tộc ngươi phải chôn cùng. Họ Tống ở thành tịch thu gia sản, diệt tộc, không mất không thôi. Ta liều mạng với ngươi. Kiến hôi nào dám nhìn trời. Ta liều mạng với ngươi. Ta tiêu đời rồi thì ngươi cũng đừng hòng sống. Chỉ bằng ngươi cũng xứng sao? Dừng tay. Ngươi là quan bố phòng Á Thanh, mau đưa tiểu thư quan đến bệnh viện. Tiểu thư quan xảy ra chuyện rồi. Diêm Vương đại nhân mà trách tội xuống, ta không gánh nổi đâu. Người đâu? Nhanh chóng đưa tiểu thư quan đến bệnh viện. Nếu có gì sai sót, ta lột ra ngươi. Ngươi đến thật đúng lúc. Tên này đánh đập Bắc Cảnh chiến sĩ, phạm thượng, tội ác tày trời. Bắt hắn lại ngay. Lẽ nào ngươi nghĩ rằng đổi trắng thay đen là có thể thoát tội sao? Hôm nay dù là thần tiên đến cũng không cứu được ngươi. Không được. Hoắc Lâm này chính là Bắc Cảnh chiến tướng, địa vị cao quý. Nếu hắn có mệnh hệ gì thì cả Bắc Cảnh sẽ đại loạn.
Hoắc Lâm tuyệt đối không thể mất mạng. Bác Cảnh chiến tướng bé tí, cũng xưng là địa vị cao quý. Thật nực cười. Đừng nói là hắn, mà dù là cấp trên của hắn, ta muốn xử lý, ai dám cản ta. Tống tiên sinh, cơm thì có thể ăn bậy, nhưng lời không thể nói bậy. Cấp trên của Hoắc Lâm chính là nữ chiến thần số 1 đại hạ, Nhị Nguyệt Hồng đại nhân. Đó chính là ái tướng Tâm Phúc bên cạnh Diêm Vương Bắc Cảnh. Có câu, ở Bắc Cảnh kiều tình, dưới một người, trên vạn người. Ngươi vừa mới ăn nói ngông cuồng, chẳng lẽ là chán sống rồi sao? Họ Tống kia, ngươi nghe rõ rồi chứ? Ta khuyên ngươi, tốt nhất là thả ta ra ngay lập tức. Nếu không, chuyện hôm nay, một khi để Nhị Nguyệt Hồng đại nhân biết được, ngươi dù có 10 vạn cái mạng cũng không đủ đền. Được. Nhị Nguyệt Hồng khi nào lại lợi hại như vậy? Ta sao chẳng thấy. Cuồng vọng, ánh đom đóm, sao có thể sánh với ánh trăng rằm? Đắc tội với Nhị Nguyệt Hồng đại nhân, Bắc Cảnh rộng lớn, cũng không có chỗ cho người sống sót. Tống tiên sinh, thôi đi, đừng tự tìm đường nộp mạng. Đồ đáng ghét. Ngươi trước lấy mạng ta, sau Nhị Nguyệt Hồng đại nhân sẽ dẫn quân Bắc Cảnh san bằng Tống gia nhà ngươi. Ngươi chắc chắn Nhị Nguyệt Hồng sẽ bảo vệ ngươi như vậy sao? Cầm lông gà làm lạnh tiễn. Đừng nói hôm nay cô ấy không có ở đây, cho dù hôm nay cô ấy có ở đây cũng cứu không được ngươi. Ta nói rồi. Nhị Nguyệt Hồng đại nhân tới. Yến Tử Lý Tam đại nhân tới. Nhị Nguyệt Hồng đại nhân đến rồi. Nhị Nguyệt Hồng đại nhân đến cứu ta rồi. Họ Tống, ta xem lần này ngươi chầu trời như thế nào. Thuộc hạ Hoắc Lâm bái kiến hai vị đại nhân. Kính xin hai vị đại nhân làm chủ cho ta. Hai vị đại nhân không biết rằng tên họ Tống này tâm địa độc ác, không chỉ đánh bị thương là binh sĩ Bắc Cảnh chúng ta, mà còn dám ra tay lấy mạng ta. Thậm chí còn dám nói muốn trước mặt Nhị Nguyệt Hồng đại nhân diệt trừ ta. Thật đúng là gan hùm mật gấu, rõ ràng không coi binh sĩ Bắc Cảnh ra gì. Kính xin hai vị đại nhân tự mình trừ gian. Câm miệng. Đại nhân, ngài đánh nhầm người rồi. Tên họ Tống này tội ác tày trời. Đại nhân, mình xét cho ta đại nhân. Thần hộ giá đến muộn, xin Diêm Vương đại nhân trách phạt. Xem ra Nhị Nguyệt Hồng đại nhân của ngươi không thể báo thù cho ngươi rồi. Không ngờ vị Tống tiên sinh này lại chính là Diêm Vương đại nhân. Diêm Vương đại nhân, Bỉ chức không biết thân phận của Diêm Vương đại nhân, vừa rồi nhiều lời mạo phạm, Bỉ chức cam tâm chịu phạt. Diêm Vương đại nhân, không thể nào. Tên họ Tống này sao có thể là Diêm Vương đại nhân? Ta không tin. Diêm Vương đại nhân, Bỉ chức quản lý thuộc hạ không nghiêm, khiến Diêm Vương đại nhân phải đích thân dạy bảo. Bỉ chức có tội. Đây chính là thuộc hạ tốt mà ngươi dạy dỗ ra. Vi phạm quân lệnh, cưỡng đoạt dân nữ, phải tội gì? Phải chịu cung hình. Lạm dụng chức quyền, phải tội gì? Phải chịu trảm hình. Sĩ hạ phạm thượng, phải tội gì? Phải chịu lăng trì, ngàn đao phanh thây. Nếu đã như vậy, vậy thì hành hình. Đại nhân, tha cho ta một mạng. Đại nhân. Các người thật sự tin lời hắn ta sao? Lại còn đến đây thật. Giữa thanh thiên bạch nhật thế này, nhỡ bị đuổi ra ngoài,
Quan gia chúng ta thật sự sẽ trở thành trò cười cho cả Á Thành. Tên họ Tống kia chắc chuồn rồi. Lời nói thì cứng rắn lắm, nhưng đến lúc quan trọng, hắn đâu? Biến mất tăm. Tống Võ đâu? Yến tiệc sắp bắt đầu rồi, sao hắn vẫn chưa đến? Ta đã biết tên đó không đáng tin cậy. Chúng ta gặp hắn thì đúng là xui tám đời. Giờ thì hay rồi, nếu hắn chạy mất, quan gia nhà ta sau này sẽ mang họ Lôi rồi. Tống Võ chỉ là hôm nay có việc, muộn chút sẽ đến. Hắn đưa ta tín vật, cảnh vệ sẽ cho chúng ta qua. Hảo muội muội, tín vật mà cô nói không phải là cái nhẫn này chứ? Cái thứ đồ bỏ đi này, e là ngay cả một đồng đại dương cũng không đáng. Nó có thể thay thế thư mời sao? Buồn cười quá. Ta nói cho mà nghe, cô bị thằng nhóc họ Tống lừa rồi. Hắn muốn giữ thể diện, cứ lấy đại cái nhẫn rồi nói cái thứ tín vật gì đó. Nhà họ Lôi chúng ta là một trong những nhà tổ chức tiệc thăng quan lần này. Ta chưa từng nghe nói ai dùng nhẫn là có thể vào. Tống Võ sẽ không lừa ta. Ta tin hắn. Được rồi, cô không tin thì cứ thử xem. Đúng vậy, nên thử xem. Chúng ta không thể cứ đứng đây chờ thằng nhóc họ Tống đó chứ. Nào thử xem. Tiểu thư, xin hãy xuất trình thư mời của mình. Chiếc nhẫn này được không? Đây là quy định của quan bố phòng Á Thành đại nhân, không có thư mời, bất cứ ai cũng không được vào. Mời ngươi rời khỏi ngay lập tức. Mau tránh ra, cứ dây dưa nữa, lát nữa bị bắt vào đại lao đấy. Thế nào? Ta đã nói rồi, họ Tống đúng là kẻ lừa đảo. Sao rồi, giờ tin chưa? Không thể nào, Tống Võ sẽ không lừa ta. Trong chuyện này nhất định đã xảy ra vấn đề gì đó. Còn im miệng cho ta. Đều là do con gây ra, còn chưa thấy mất mặt sao? Lôi thiếu gia, ngài xem, chúng tôi đến đây rồi. Cứ chờ thế này còn bị người ta cười cho. Hay là vẫn là cùng ngài vào trong đi. Cháu rể, nếu cậu có thể đưa ta vào trong, vậy thì nhà họ Quan chúng ta sau này sẽ do Quan Na quyết định. Ông đã nói vậy rồi. Vậy ta miễn cưỡng đồng ý. Tuy nhiên, trừ Quan Như Tuyết ra, cứ để cô ta ở đây, chờ tên đàn ông hoang dã đó cũng được. Đúng vậy. Được, nếu đã vậy, đi theo ta vào trong. Được. Bản lĩnh của Lôi Chiến ta cô thấy rồi đấy. Hay là bỏ thằng họ Tống đó đi, làm vợ bé của ta. Ta có thể đưa cô vào đó xem thử. Cút, vô lễ. Cháu rể, chúng ta vào trước đi, đừng chấp nhặt với nó. Muội muội tốt của ta, cứ ở đây từ từ mà chờ đi. Diên Vương đại nhân, Trần Văn Cẩm và Cung tiên sinh đều đã vào. Quan Như Tuyết tới chưa? Phu nhân vẫn chưa tới, nhưng người nhà họ Quan lại cùng với nhà họ Lôi cùng đến. Người canh cổng là quân biên phòng Bắc Cảnh. Bẩm Diêm Vương đại nhân, không phải, là người của bệ hạ. Người tự mình ra cửa, thấy Quan Như Tuyết thì dẫn cô ấy vào, để cô ấy ngồi cạnh ta. Tuân lệnh. Hôm nay ta sẽ đem lũ giặc này tóm gọn một mẻ. Sao lại chặn Quan tiểu thư ở cửa thế này? Bố phòng Quan đại nhân, cô ấy không có thư mời. Ngươi, ai nói với ngươi Quan tiểu thư đến đây cần thư mời vậy? Đừng nói là nơi này, dù là phủ đệ của Cửu Tỉnh bố phòng Quan, Quan tiểu thư muốn vào là vào được. Đồ không biết nhìn người. Quan tiểu thư, mời vào bên trong. Bố phòng Quan đại nhân, người đây là? Diêm Vương đại nhân đặc biệt dặn dò ta đến đón cô.
Diêm Vương đại nhân. Nhưng ta không quen biết hắn. Quan tiểu thư, mời vào bên trong. Nào, mời cô. Nào, bên này, quan tiểu thư, mời cô ngồi. Kia chẳng phải là Quan Như Tuyết sao? Sao cô ta vào được? Tên họ Tống kia thật sự có bản lĩnh lớn vậy sao? Quả thật bên cạnh Tuyết Nhi không có ai khác. Cô ta sắp gặp đại họa rồi. Các người có biết chỗ cô ta ngồi là gì không? Đó là chỗ ngồi chính hôm nay. Cái gì? Vậy mà lại là chỗ của Bắc Cảnh Diêm Vương. Trương Hải, nhanh, kéo nó lại đây. Ta đi ngay. Con bé ngu ngốc này còn sợ con gây chưa đủ phiền phức. Dậy. Ai cho con ngồi đây? Con biết đây là đâu không? Đi theo ta. Cha làm gì vậy? Đồ bất hiếu. Con muốn hủy hoại cả nhà họ Quan ta, con mới chịu thôi hả? Đây là chỗ ngồi chính, là chỗ của Bắc Cảnh Diêm Vương. Con ngồi đây chẳng phải muốn hại cả nhà họ Quan ta sao? Con đi theo ta. Cha, dừng tay. Anh cuối cùng cũng tới rồi. Hôm nay cô ấy không đi đâu cả, cứ ở đây. Quan lão gia, mời ngài tự nhiên. Họ Tống kia, cậu muốn hại cả nhà họ Quan ta sao? Quan lão gia, nếu ngài còn tiếp tục dây dưa, ta sẽ gọi cảnh vệ. Sao thấy Tống Võ hôm nay lạ lạ? Hình như có gì đó không đúng. Tên họ Tống kia sao lại vào được? Con bé này nhất quyết lại đi cùng tên họ Tống kia. Sau này ta coi như không có đứa con gái này nữa, miễn là không liên lụy đến chúng ta. Cô ấy tự lo liệu, cứ để cô ta chầu trời. Diêm Vương Bắc Cảnh này thật là bài bản. Quan bố phòng Kiểu Tỉnh nào phải người thường có thể sánh bằng. Tống Võ này cũng đến rồi. Tôi nghi ngờ việc cha người mất tích chắc chắn có liên quan đến hắn. Đồ đàn bà đáng ghét này. Còn có Quan Như Tuyết bên cạnh hắn nữa. Ta nhất định sẽ không tha cho chúng. Độc dược mới sắp được điều chế ra rồi. Toàn bộ Á Thanh đều phải tiêu đời. Bọn chúng cũng không ngoại lệ. Hai người này lại là binh lính biên giới Bắc Cảnh. Nhìn vị trí của họ là đứng đầu các quan địa phương. Chẳng lẽ thân phận của bọn họ còn cao hơn các quan bố phòng sao? Đây chẳng phải là Nhị Nguyệt Hồng và Lý Tam sao? Sao bọn họ lại đứng ở đó? Trước đây Tống Võ cũng có một lệnh bài Diêm Vương. Chẳng lẽ hắn thật sự có giao tình thâm giao với Diêm Vương Bắc Cảnh, lại còn phái người bảo vệ hắn? Không thể nào. Trật tự. Cung nghênh Diêm Vương đại nhân. The film was translated and narrated by M-Media. Đứng dậy hết đi. Diêm Vương Bắc Cảnh đại nhân, vừa rồi chúng tôi đều quỳ nghênh ngài đến. Thế mà hai người này coi ngài như không tồn tại, không quỳ cũng không hành lễ. Tôi thấy trong lòng bọn họ căn bản không có Diêm Vương đại nhân. Đúng, bọn họ luôn luôn ngông cuồng, ngang ngược. Theo tôi thấy, bọn họ chính là không hoan nghênh ngài đến Á Thành. Xin ngài nhất định phải cho hai người này một bài học để bọn họ nhớ đời. Ai cho phép ngươi ở đây lớn tiếng ồn ào? Om sòm. Tiểu nhân cũng là vì uy nghiêm của Diêm Vương đại nhân mà nghĩ thôi. Đúng, xin đại nhân trừng phạt bọn họ.
Ngươi đang dạy ta làm việc sao? Đồ đàn bà lắm chuyện, còn không mau khấu đầu tạ lỗi với Diêm Vương đại nhân. Diêm Vương đại nhân, tiểu nhân không dám nữa. Hủy bỏ tư cách tham dự của bọn họ. Tuân lệnh. Chúng tôi biết lỗi rồi, tôi không dám nữa. Diêm Vương đại nhân, đi, cho thêm một cơ hội nữa. Đại nhân, tên Diêm Vương này thật là bá đạo. Tên này còn sống, cực kỳ bất lợi cho chúng ta. Tối nay trừ khử hắn đi. Có nên để ta đi quyến rũ tên Diêm Vương Bắc Cảnh này không? Sau đó nhân cơ hội hạ độc hắn. Đàn ông mà, anh hùng khó qua ải mỹ nhân. Diêm Vương Bắc Cảnh sẽ mắc câu thôi. Bản lĩnh của ngươi ta đã trải nghiệm rồi. Nếu việc này thành công thì chuyện ngươi di cư ta tự mình xử lý cho ngươi. Cung tiên sinh, ta biết rồi. Bắc Cảnh Diêm Vương này tính tình thất thường, chúng ta vẫn là đừng chọc giận hắn thì hơn, kẻo rước họa vào thân. Yên tâm đi, hắn dù có nổi giận với ai cũng sẽ không nổi giận với cô đâu. Anh hiểu hắn lắm sao? Sao anh biết hắn sẽ không nổi giận với ta? Ta sao lại thấy anh hôm nay lạ lắm, khác với thường ngày. Vậy sao? Có lẽ vậy. Lần này đến Á Thành có hai việc. Thứ nhất là tại hạ đại hôn sắp tới, mời các vị đến dự hôn lễ của ta. Không biết là tiểu thư nhà nào có phúc phận này vậy? Đại tiểu thư quan gia Á Thành, Quan Như Tuyết. Cái gì? Tổ tiên nhà chúng ta tích đức đây mà, được Diêm Vương đại nhân để mắt tới. Ta đã sớm nhìn ra Tuyết Nhi có phúc khí. Vậy là tốt rồi, nhà chúng ta sau này sẽ là đệ nhất đại gia tộc Á Thành rồi. Ta không gả. Tuyết Nhi, chuyện này vạn lần không thể tùy hứng được. Điều này liên quan đến mấy chục mạng người quan gia chúng ta. Đồ bất hiếu, đầu óc toàn mỡ heo. Rõ ràng Diêm Vương đại nhân để mắt tới con, đó là phúc khí của con lại không gả. Con điên rồi sao? Diêm Vương đại nhân, vô ý mạo phạm, chỉ là ta đã có hôn ước trong người, không tiện tái giá. Diêm Vương đại nhân, chuyện hôn nhân đại sự này tự xưa đều từ lời mai mối, là cha mẹ đặt đâu con ngồi đấy. Ta chưa từng gả con gái cho bất kỳ ai cả. Diêm Vương đại nhân, đừng nghe nó nói bậy. Quan lão bản, lời này của ông nói sai rồi. Ai mà không biết dạo trước Tống Võ này ở trường Hải Thương hội của các ông thắp 3 ngọn thiên đăng theo quy củ của ông. Vậy Quan Như Tuyết này phải là vị hôn thê của Tống Võ chứ? Ông bây giờ bám víu quyền quý, cả con gái 2 lần. Thủ đoạn này quá vụng về rồi đấy. Ngươi lại nói bậy bạ. Rõ ràng có hôn ước với Tống Võ là Trần Văn Cẩm ngươi. Ta và Tống Võ đã hủy hôn trước mặt mọi người rồi, không còn bất kỳ quan hệ nào nữa. Hơn nữa, Diêm Vương đại nhân, dạo trước Quan Như Tuyết này bị người ta bắt cóc. Chắc là thân thể này e là không còn trong sạch nữa rồi, có chút không xứng với Diêm Vương đại nhân nữa rồi. Vậy ngươi cho rằng ai xứng với ta? Lẽ nào là ngươi? Nếu Diêm Vương đại nhân không chê, ta nguyện hầu hạ. Diêm Vương đại nhân, đồ không biết xấu hổ. Quan Như Tuyết có xứng với ta hay không còn chưa đến lượt ngươi ở đây nói này nói nọ. Nhưng mà hạng người như ngươi lẳng lơ ong bướm cũng dám tự tiến cử. Ta vừa mới nói việc đầu tiên khi đến Á Thành. Việc thứ hai này chính là trừ gian vì nước. Bắt cô ta lại cho ta. Cha con nhà họ Trần, Trần Hạ Niên, Trần Văn Cẩm cấu kết với ngoại địch, đào trộm quốc bảo, tội đáng muôn trảm. Ngươi thật sự cho rằng tội danh phạm thượng của ngươi không ai biết sao? Diêm Vương đại nhân, ngài hiểu lầm rồi. Tôi không hề trộm quốc bảo. Tất cả đều là Trần Văn Cẩm và Trần Hạ Niên bán cho tôi. Tôi chỉ là một thương nhân đồ cổ. Cung tiên sinh, tôi và cha tôi vẫn luôn làm theo chỉ thị của ngài. Sao ngài lại nói như vậy? Câm miệng. Thương nhân đồ cổ. Vậy phòng thí nghiệm số 47 của ngươi là chuyện gì? Ngươi tùy ý tàn sát bá tánh đại hạ,
Nộp mạng không đủ đền tội. Giải hai người bọn họ xuống, ngày mai xử bắn. Ngươi dùng hình phạt của đại hạ để xử quyết người nước ngoài. Ngươi không sợ gây ra chiến tranh sao? Quân sĩ đại hạ ta khi nào lại sợ chiến tranh? Quân sĩ đại hạ ta đâu? Xả thân vì nước, coi hy sinh nhẹ tựa lông hồng. Kẻ nào xâm phạm đại hạ, dù sao cũng bị trừng trị. The film was translated and narrated by M-Media. Cô có biết ta là ai không? Diêm Vương Bắc Cảnh, quan trấn thủ cửu tỉnh Bắc Cảnh. Đã biết rồi. Vậy cô chắc chắn muốn từ chối ta. Cô có biết hậu quả của việc từ chối ta không? Ta chắc chắn. Phu nhân Diêm Vương Bắc Cảnh, nhất định là cô. Vị Diêm Vương đại nhân này sao lại giống Tống Võ? Y như đúc. Đây căn bản là một, được đúc ra từ một khuôn. Chẳng lẽ là Tống Võ và Diêm Vương Bắc Cảnh là anh em ruột? Điều này cũng không thể nào. Bây giờ cô có bằng lòng làm phu nhân Diêm Vương Bắc Cảnh không? Ta bằng lòng. Hôm nay, ta và Quan Như Tuyết chính thức đính hôn. Hôn lễ sẽ được tổ chức sau 3 ngày. Có ai không? Cung tiên sinh, có người đến cứu chúng ta rồi. Sao lâu vậy? Mất một khoảng thời gian mới tìm được vị trí của ngài. Đi thôi. Vậy còn cô ta thì sao? Xử lý cô ta đi. Cung tiên sinh, đừng xử lý tôi. Cung tiên sinh, tôi đã làm rất nhiều việc cho ngài. Đừng lấy mạng tôi. Tên khốn nạn, người qua cầu rút ván. Lừa, vốn dĩ nên bị thịt. Nơi này không còn an toàn nữa. Lập tức chuyển toàn bộ khí độc và huyết thanh đã nghiên cứu ra đi. Hủy toàn bộ dữ liệu. Vâng. Khoảng thời gian này có tin tức gì từ bên ngoài không? Sau khi kiểm tra, Tống Văn, Diêm Vương Bắc Cảnh là anh em ruột với Tống Võ. Hai người giống nhau như đúc. Trước đó đã nhiều lần phá hoại kế hoạch của chúng ta. Chính là Tống Văn, Diêm Vương Bắc Cảnh. Nói cách khác, trước đó Tống Võ bị trúng độc là thật. Chính Tống Văn này đã thay thế thân phận của Tống Võ và đối đầu với tôi. Được lắm, Diêm Vương Bắc Cảnh. Còn tin tức gì khác không? Diêm Vương Bắc Cảnh Tống Văn ngày mai sẽ thành hôn với đại tiểu thư nhà họ Quan, Quan Như Tuyết. Thành hôn? Mơ đi. Bằng mọi giá phải bắt được Tống Văn và Quan Như Tuyết. Bắt sống. Vâng, Diêm Vương Bắc Cảnh. Ta sẽ khiến ngươi quỳ xuống cầu xin ta. Ta sẽ cho ngươi biết cái giá phải trả khi đối đầu với đế quốc chúng ta là gì. Ta sẽ dùng mạng của ngươi để rửa sạch nỗi nhục này. Đẹp không? Nghe nói Tuyết Nhi gả cho Diêm Vương Bắc Cảnh. Người ta nói nhà họ Quan chúng ta trèo cao, nhưng nhìn khắp cả nơi này, ai sánh được với con gái nhà họ Quan chúng ta chứ? Tuyết Nhi thật có phúc. Ai đó? Cha. Trường Hải. Các người muốn làm gì? Ít nói nhảm, đi. Thả tôi ra. Chắc chắn là do cung tiên sinh làm. Không ngờ tên này lại có chút bản lĩnh. Vậy mà có thể trốn thoát khỏi nhà tù Á Thanh. Diêm Vương đại nhân, tin tức vừa điều tra được. Có người nhìn thấy phu nhân và đại gia bị bắt cóc vào phòng thí nghiệm số 47. Hành động trắng trợn như vậy
E rằng có bẫy. Diêm Vương đại nhân, e rằng chúng cố tình dụ ngài vào trong, chỉ là lấy trứng trọi đá thôi. Vừa hay nhân cơ hội này san bằng phòng thí nghiệm số 47. Truyền lệnh xuống, xuất binh đến phòng thí nghiệm số 47. Vâng. Đây là loại độc dược mới điều chế của ta. Chỉ cần 1 mg pha loãng trong nước là có thể lấy mạng hàng trăm người. Hai người các ngươi, ai muốn thử xem nào? Ngươi đang tự tìm đường nộp mạng đấy. Cho dù ngươi có lấy mạng ta, ngươi cũng đừng hòng sống sót rời khỏi đại hạ. Đại ca nói đúng. Cho dù chúng ta có mất mạng, cũng sẽ kéo ngươi theo chôn cùng. Tống Văn sẽ không tha cho ngươi đâu. Tống Văn, ngươi có tin hay không? Chỉ cần hắn dám đến, kẻ mất mạng đầu tiên chính là hắn. Các ngươi có biết đây là nơi nào không? Phòng thí nghiệm vũ khí sinh học. Một khi khai hỏa, chỉ cần hơi độc do gì, toàn bộ Hà Thành đều sẽ chôn cùng. Ngươi chính là một tên cặn bã, ngươi không xứng làm người. Ngươi sẽ không có kết cục tốt đẹp đâu. Loại bại hoại như ngươi thì nên xuống địa ngục. Xuống địa ngục đi. Ta chẳng phải đã ở địa ngục rồi sao? Ngươi nói xem, Tống Văn sẽ chọn ai trong hai người? Ai sẽ tiêu đời trước đây? Một người là thê tử sắp thành hôn, một người là đại ca cùng mẹ sinh ra. Câu hỏi lựa chọn này thật khó khăn. The film was translated and narrated by M Media. Cuối cùng cũng tới. Ta đợi ngươi rất lâu rồi. Hãy nhìn thê tử của ngươi, hãy nhìn đại ca của ngươi. Bọn họ nóng lòng muốn biết ai đối với ngươi quan trọng hơn. Hôm nay ngươi nhất định phải mất mạng. Vậy sao? Ngươi có tin hay không? Trước khi ngươi lấy mạng ta, thê tử của ngươi và đại ca của ngươi sẽ mất mạng trước mặt ta. Nếu ngươi dám động vào họ, ta sẽ bắn ngươi. Tới đi, khai hỏa đi. Chỉ cần thử một chút, nổ, khí độc sẽ bị rò rỉ. Lúc đó, toàn bộ bá tánh Á Thành sẽ bị ngươi hại mất mạng. Sợ rồi chứ? Đường Đường Bắc Cảnh Diêm Vương cũng sợ rồi sao? Hay là chúng ta chơi một trò chơi nhé? Chỉ cần ta chơi vui vẻ, biết đâu ngươi có thể cứu toàn bộ Á Thành. Ngươi muốn làm gì? Hai người bọn họ chỉ có thể sống một. Ngươi sẽ chọn để ai chầu trời? Ta cho ngươi 3 giây. 3. Chọn ta. Ta hy sinh. Tống Văn, chọn ta. Tống Văn, chọn ta. Ta Quan Như Tuyết, không hối hận khi gả cho anh. Đừng để ta coi thường anh. Hãy chọn ta. Hết giờ. Hắn. Thú vị. Thì ra trong lòng ngươi, nữ nhân còn quan trọng hơn cả huynh đệ ruột thịt. Vậy thì ta đành phải tiễn đại ca của ngươi xuống địa ngục. Ngươi không phải Tống Võ, ngươi là Tống Văn. Mau chầu trời đi.
Ngươi khi nào? Biết được. Biết người bắt cóc Quan Như Tuyết, ta liền đoán được ngươi chắc chắn sẽ bắt cóc cả đại ca của ta. Ta biết phòng thí nghiệm sinh hóa không thể nổ súng, cho nên ta liền tương kế tiệu kế. Muốn đấu với ta? Kiếp sau đi. Lúc trước anh giả vờ quá giống, ta thật sự coi anh như đại ca. Dọa ta sợ rồi. Không giả cho giống chút, làm sao lừa được tên này. Thà chịu uất ức, cũng không muốn người khác gặp nạn. Quả không hổ danh là nữ nhân, Bắc Cảnh Diêm Vương ta nhìn chúng. Phong tỏa nơi này, không cho phép bất kỳ ai vào. Toàn bộ vũ khí sinh hóa chôn ngay tại chỗ, không được tiết lộ nửa lời. Vâng, Diêm Vương đại nhân. Đi thôi. Chúng ta đi chuẩn bị hôn lễ, ngày mai thành hôn. Ta muốn cho toàn bộ người dân Á Thành đều biết, nữ nhân của Bắc Cảnh Diêm Vương ta là một nữ tử không thua kém Nam Nhi.